Không ai ngờ được rằng một miếng ngọc bội hiện đại nhỏ bé lại khiến Mã Hoàng hậu điềm tĩnh phải biến sắc ngay tại chỗ. Chất ngọc này thật ấm áp, nét chạm khắc tinh xảo, hình giống sống động như thật. Ta chỉ mới thấy qua trên vài món cổ ngọc truyền đời hàng trăm năm. Nhưng đứa bé này mới có 5 tuổi thôi mà. Sao lại có được bảo vật như thế này? Miếng ngọc bội này là trưởng bối trong nhà truyền lại cho con sao? Bố nói đây là bảo vật gia truyền, dặn con phải mang theo cẩn thận. Bảo vật gia truyền, nhìn dáng vẻ ngọc bội này không giống thứ mà gia đình bình thường có thể sở hữu. Ngược lại trông giống đồ của tông thất hoàng gia chúng ta hơn. Vậy cha con tên là gì? Bố con tên là Chu Tiên Trạch ạ. Danh sách tông thất ta thường xem qua, chưa từng nghe thấy cái tên này. Chẳng lẽ là họ hàng xa xôi nào đó? Nhưng họ hàng xa sao lại có ngọc bội quý giá thế này? Lại còn nuôi dạy được một đứa trẻ lánh lợi như vậy. Hoàng tổ mẫu ơi, khi nào con mới được đi tìm anh Hùng Anh chơi ạ? Không gấp, Hùng Anh vẫn đang đọc sách. Đợi anh ấy tan học, tổ mẫu sẽ đưa con qua đó. Con đã đến đây rồi. Ở lại trò chuyện với tổ mẫu thêm chút được không? Dạ được, thử món bánh quế hoa vừa làm xong này đi. Mùi vị này giống hệt món chú cho con ăn. Chú của con thường xuyên lấy điểm tâm cho con ăn sao? Vâng, chú thương con lắm. Lúc ăn còn giúp con lóc xương cá. Con đấm lưng cho chú. Chú toàn bảo là rất thoải mái. Tiêu Nhi vốn luôn trầm ổn, chưa từng để tâm đến ai như vậy. Hùng Anh nói không sai, nó thật sự thích cô bé này. Con gọi nó là chú. Vậy cha con và chú ấy là bạn bè sao? Con không biết nữa ạ. Bố bảo gọi là chú thì con gọi thôi ạ. Vậy trong nhà con còn anh chị em nào khác không? Con có một anh trai lợi hại lắm. Trước đây từng là quân nhân. Bây giờ đang ở nhà bầu bạn với con. Con dạy con làm diều nữa. Quân nhân, đó là gì vậy? Là người đi lính bảo vệ. Người bảo vệ quốc gia. Xem ra cha và anh trai con bé đều là người lính. Biết đâu còn là một tiểu tướng lĩnh. Nhưng những thứ kỳ lạ đó rốt cuộc là từ đâu mà có? Hai người đang nói chuyện thì Chu Tiêu và Chu Hùng Anh bước vào. Hùng Anh vừa thấy Do Hiểu, mắt liền sáng rỡ. Em Do Hiểu, sao em lại ở đây? Em bị lạc đường ạ. Là Hoàng tổ mẫu sai người đưa em tới đây. Nhi thần đang tìm con bé khắp nơi. Hóa ra là ở chỗ mẫu hậu. Sao con lại tự ý chạy lung tung? Con không có chạy lung tung. Là miếng ngọc bội hôm nay cảm giác hơi lạ ạ. Được rồi, đứa trẻ cũng không cố ý đâu. Hùng Anh đến rồi. Hai đứa đi chơi với nhau đi. Lần sau có đến thì đi thẳng tới Đông Cung. Đừng để lạc đường nữa nhé. Cảm ơn Hoàng tổ mẫu ạ. Anh Hùng Anh ơi, cái này tặng anh nè. Bên trong toàn là hình vẽ đẹp thôi. Hùng Anh nhận lấy cuốn sách rồi lật xem, lập tức bị cuốn hút ngay. Đây là những ngôi sao trên trời sao? Đây là hệ mặt trời. Cái này là trái đất. Chúng ta đang sống ở đây này. Cái này là mặt trăng. Hai nhóc con đầu sát vào nhau xem rất ngon lành, hoàn toàn chìm đắm trong thế giới nhỏ của mình. Tiêu Nhi, đứa bé này con tìm ở đâu ra vậy? Mẫu hậu, chuyện này nói ra thì dài lắm. Nhi thần sẽ kể chi tiết cho người sau ạ. Đã là khách do con dẫn đến thì hãy chăm sóc cho tốt. Ta thấy đứa trẻ này phúc khí không nhỏ đâu. Nhi thần hiểu rồi. Hùng Anh bỗng ngẩng đầu lên, phấn khích reo to. Phụ thân, Hoàng tổ mẫu, những thứ trong sách này kỳ diệu quá. Em Do Hiểu nói chúng ta đang sống trên một cái cầu. Chu Tiêu và Mã Hoàng hậu nhìn nhau, đều thấy sự kinh ngạc và nghi hoặc trong mắt đối phương. Trên một cái cầu, cách nói này lạ lùng quá. Hùng Anh chưa bao giờ vui sướng như vậy. Nhưng mọi thứ đứa trẻ này mang đến đều quá ly kỳ. Là phúc hay họa, ta lúc này cũng không nhìn thấu được. Hai đứa đi đi. Đưa Do Hiểu đi dạo trong Ngự Hoa Viên. Lát nữa giữ con bé lại dùng bữa luôn. Tạ mẫu hậu, Nhi thần xin cáo lui. Hoàng tổ mẫu tạm biệt ạ. Nhìn bóng dáng một lớn hai nhỏ bước ra khỏi điện, nụ cười trên mặt Mã Hoàng hậu dần thu lại. Lý Mama, đi tra xem trong tông thất của chúng ta có ai tên Chu Tiên Trạch không? Nếu có, hãy điều tra rõ lai lịch của hắn. Tuân lệnh, nô tỳ sẽ đi ngay. Còn về cô bé tên Do Hiểu đó, miếng ngọc bội trên cổ con bé, ta cứ thấy quen mắt.
Rốt cuộc là đã thấy ở đâu nhỉ? Không lâu sau đó, ba người quay về Đông Cung. Ngay sau đó, cung nữ ở cung Khôn Ninh mang theo quà cáp vội vã đến. Nương nương nói cô bé Do Hiểu lần đầu vào cung nên đặc biệt chuẩn bị một chút quà mọn. Chất kem dưỡng này đặc biệt rất mịn màng. Mùa thu gió lớn, thoa lên mặt sẽ không bị khô. Trong túi thơm là thuốc an thần, có thể giúp buổi tối ngủ ngon hơn. Chuỗi vòng tay này là món đồ nương nương từng đeo. Những hạt ngọc tròn trịa, tặng cho cô bé đeo chơi. Cảm ơn Hoàng tổ mẫu ạ. Chú ơi, có đẹp không ạ? Đẹp lắm, rất hợp với con. Do Hiểu lại cầm hộp kem dưỡng lên, mở ra ngửi thử. Thơm quá, ngửi giống mùi hoa quế vậy. Đây là đồ đặc chế trong cung. Mỗi năm mùa thu Hoàng tổ mẫu đều sai người làm. Tốt hơn đồ bên ngoài nhiều lắm. Nương nương còn nói, nếu cô bé Do Hiểu bằng lòng, sau này hãy thường xuyên đến cung Khôn Ninh chơi. Nương nương rất thích trẻ con. Trong cung hiu quạnh, con đến nương nương sẽ rất vui. Mẫu hậu xưa nay đối xử với người khác luôn ôn hòa, nhưng chủ động tốt với một đứa trẻ thế này, đúng là hiếm thấy. Xem ra Do Hiểu thật sự rất được lòng mẫu hậu. Em Do Hiểu ơi, sau này chúng ta có thể cùng đi thỉnh an Hoàng tổ mẫu rồi. Dạ vâng, Hoàng tổ mẫu tốt với em quá. Cảm giác hơi giống bà nội của em vậy. Do Hiểu cẩn thận cất món quà đi. Thấy trời đã muộn, liền lên tiếng, chú ơi, con phải về nhà rồi. Mẹ chắc đang đợi con ạ. Cũng đến lúc phải về rồi, tránh để trưởng bối trong nhà lo lắng. Sau này con lại đến, ta sẽ sai người đưa thẳng con tới Đông Cung. Con biết rồi ạ. Con bé đi tới khoảng đất trống trong hoa viên, nắm chặt miếng ngọc bội trên cổ. Chú ơi, tạm biệt ạ. Anh Hùng Anh tạm biệt. Đi đường cẩn thận nhé. Em Do Hiểu. Bọn anh đợi lần sau em lại đến chơi nhé. Một luồng ánh sáng trắng lóe lên, từ từ bao trùm lấy bóng dáng nhỏ bé của Do Hiểu. Ngay lúc sắp biến mất, con bé bỗng lớn tiếng nói, chú ơi, giúp con cảm ơn món quà của Hoàng tổ mẫu nhé. Lần sau con sẽ mang đồ ăn ngon cho người. Chớp mắt ánh sáng tan đi, trong hoa viên chỉ còn lại hai cha con. Phụ thân, em Do Hiểu có còn đến tìm con chơi nữa không ạ? Sẽ mà, em ấy đã hứa với con rồi. Tốt quá, Hồng Anh hiếm khi vui như vậy. Có Do Hiểu bầu bạn, thằng bé cũng không còn cô đơn nữa. Chỉ là đứa trẻ này đến đi vội vã. Mối duyên phận này liệu có thể duy trì được bao lâu đây?